Con cảm ơn Đức Chúa Trời là Chúa lòng lành vô cùng. Chẳng bỏ con, chẳng để con không đời đời, mà lại sinh ra con, cho con được làm người, cùng hằng gìn giữ con, hằng che chở con, lại cho ngồi hài xuống thế làm người. Chúa tôi chịu chết trên cây thánh giá vì con, lại cho con được đạo thánh Đức Chúa Trời, cùng chịu nhiều ơn nhiều phép mỗi thánh lửa, và đã cho phần xác con đêm hôm nay được mọi sự lành, lại cứu lấy con kéo phải chết tươi ăn năn tội trang kim. Vậy ca thánh ở trên nước thiên đàng cảm ơn Đức Chúa Trời thế nào, thì con cũng hợp cùng ca thánh mà dâng cho Chúa con cùng cảm ơn như vậy. Amen. Chúng con trong cậy đó thánh Đức Mẹ Chúa Trời, xin chớ về chớ bỏ lời chúng con nguyện trong cơn gian nan thiếu thốn, Đức Nữ đồng trinh hiển vinh sang lan. Hằng Chúa chúng con chớ khỏi mọi sự dữ. Lạy ra thanh ra tìm đi Chúa Giêsu, thương xót chúng con. Lạy ra tìm cực thanh cực tịnh ra thánh Đức Bà Maria, cầu cho chúng con. Lạy ông thánh Giuse là bạn thanh sạch Đức Bà Maria trọn đời đồng trinh, cầu cho chúng con. Lạy ca thánh tử Đạo Việt Nam, cầu cho chúng con. Nhờ danh Cha và Con và Thánh Thần.